Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao Trung Quốc lại cấm phim xuyên không? Điều gì đã xảy ra? Trước khi đi vào lý do bị cấm, chúng ta cần hiểu rõ phim xuyên không là gì và tại sao nó lại gây bão ở Trung Quốc. Phim xuyên không hay còn được gọi là du hành thời gian là một thể loại phim mà nhân vật chính thường là một người rất bình thường từ thời hiện đại, một nhân viên văn phòng, một anh chàng thất nghiệp, một cô nàng làm sao đó bất ngờ bị đưa về quá khứ, thường là thời cổ đại ở Trung Quốc, nhà Thanh, nhà Minh hay là nhà Tống. Ở đó họ phải thích nghi với cuộc sống xa lạ, đối mặt với những âm mưu cung đình và thường thì yêu luôn một hoàng tử, một vương gia hay thậm chí là một hoàng đế. Ví dụ trong bộ phim Bộ Kinh Tâm vào năm 2011, nhân vật chính đã xuyên không về thời nhà Thanh và trở thành Nhược Hy, bị cuốn vào tình yêu với Tứ A Ca và các hoàng tử khác. Hay như là Cung Tỏa Tâm Ngọc, nhân vật chính lạc về triều đại nhà Thanh và đối mặt với những âm mưu hậu cung. Những bộ phim này không chỉ có cốt truyện hấp dẫn mà còn làm khán giả mê mẩn bởi vì trang phục cũng rất đẹp, nó lộng lẫy, bối cảnh thì hoành tráng và ở đó có cả những câu chuyện tình yêu vừa lãng mạn vừa bi kịch. Cách đây khoảng hơn chục năm, quãng 2010-2011, phim xuyên không trở thành một hiện tượng sốt ở Trung Quốc. Và những bộ phim này không chỉ nóng ở trong nước mà còn lan tỏa ra khắp châu Á, trong đó có Việt Nam. Rồi thì Hàn Quốc cũng có cả phim xuyên không. Tại sao phim xuyên không nó lại hay như vậy? Thứ nhất là nó đánh vào trí tưởng tượng của khán giả. Ai mà không từng mơ về việc được quay về quá khứ, sống trong cung điện nguy nga và có cơ hội thay đổi lịch sử? Thú thật đi, bạn có muốn làm vua hay không? Thứ nữa là phim xuyên không thường kết hợp giữa hiện đại và cổ đại, tạo ra một cái sự rất là mới mẻ. Nhân vật chính mang tư duy hiện đại, cách nói chuyện như một người bình thường nên khán giả cảm thấy gần gũi. Và cuối cùng, những câu chuyện tình yêu trong bối cảnh cung đình, nơi mà tình yêu luôn đi kèm với quyền lực và âm mưu thì thường khiến người xem không thể rời mắt, nhất là cánh chị em. Nhưng chính vì sự bùng nổ này mà phim xuyên không đã vô tình gây họa cho bản thân mình. Năm 2011 là đỉnh cao của phim xuyên không, nhưng cũng là lúc Cục Điện ảnh Trung Quốc bắt đầu để ý đến thể loại này. Một năm sau thì lệnh cấm ngầm đã được đưa ra, yêu cầu hạn chế phát sóng phim xuyên không trên truyền hình quốc gia. Một số phim chỉ được phép chiếu trên các nền tảng mạng, nhưng với số tiền ít hơn và kiểm duyệt thì phải gắt gao hơn. Đến năm 2019, lệnh cấm được mở rộng và phim xuyên không gần như biến mất hoàn toàn khỏi màn ảnh tại Trung Quốc. Có 3 nguyên nhân lớn khiến cho phim xuyên không bị bay màu. Lý do đầu tiên và cũng là lý do quan trọng nhất, phim xuyên không được cho là xuyên tạc lịch sử. Trong các bộ phim này, những nhân vật lịch sử như là Khang Hy hay là Ung Chính hoặc là Tần Thủy Hoàng thường được hư cấu. Cục Điện ảnh Trung Quốc cho rằng việc hư cấu này đã làm sai lệch nhận thức và hiểu biết của khán giả, đặc biệt là giới trẻ về lịch sử. Họ sợ rằng khán giả sẽ tin những câu chuyện bịa trong phim là thật, từ đó làm giảm giá trị của những nhân vật lịch sử và gây hiểu lầm về văn hóa truyền thống. Một ví dụ đó là bộ phim Ba Thanh Truyện vào năm 2018. Phim này bị cấm chiếu vì bị chỉ trích là bôi nhọ hình tượng Tần Thủy Hoàng. Mô tả ông này là một hôn quân mê nữ sắc, trong khi lịch sử ghi nhận ông là người có công thống nhất Trung Quốc. Hơn nữa, Trung Quốc luôn muốn sử dụng văn hóa và truyền thông để củng cố tinh thần dân tộc và lòng tự hào về lịch sử. Cứ xem phim Trung Quốc là bạn sẽ hiểu. Còn những bộ phim xuyên không với cốt truyện hư cấu và đôi khi tẩy trắng hoặc bôi đen các nhân vật lịch sử bị xem là đi ngược với mục tiêu của Trung Quốc. Lý do thứ hai đó là lý do văn hóa và giá trị của xã hội. Phim xuyên không thì thường miêu tả cuộc sống xa hoa ở trong cung đình với những nhân vật sống trong nhung lụa, đấu đá để giành quyền lực hoặc tình yêu. Trong khi trước đó những nhân vật này vẫn đang sống ở thời hiện đại, là một anh chàng, một cô nàng nào đó rất bình thường. Điều này bị Trung Quốc cho là cổ súy cho lối sống hưởng lạc, xa hoa và không phù hợp với những giá trị truyền thống như là cần cù, tiết kiệm, tinh thần tập thể. Hãy cứ ở thời hiện đại mà đi làm đi. Ví dụ như là trong bộ phim có tên là Cung Tỏa Tâm Ngọc, khán giả nhìn thấy nhân vật chính sống trong cung điện lộng lẫy, mặc trang phục đắt tiền, tham gia vào những âm mưu hậu cung. Những hình ảnh này bị cho là khiến giới trẻ mơ về một cuộc sống vương giả và xa rời thực tế. Báo chí từng chỉ trích rằng phim xuyên không làm cho giới trẻ sùng bái lối sống hoàng gia và quên đi những giá trị hiện đại như là hãy làm việc chăm chỉ, hãy nỗ lực hết mình để mà cống hiến cho xã hội. Và cuối cùng, đây là lý do bất ngờ nhưng lại khó tin nhất và có phần ngớ ngẩn nhất. Năm 2011, sau khi phim Bộ Kinh Tâm và Cung Tỏa Tâm Ngọc trở thành hiện tượng, có một số báo cáo cho rằng một số khán giả trẻ, đặc biệt là những cô gái, đã cố gắng tái hiện cảnh xuyên không. Họ làm những hành động nguy hiểm, thậm chí là cố ý lao vào đâu đó, rơi từ vách núi với hy vọng được quay về thời cổ đại như trong phim. Nghe có vẻ điên rồ, nhưng những hành vi này thực sự đã gây ra lo ngại về an ninh và trật tự xã hội. Cục Điện ảnh Trung Quốc cho rằng phim xuyên không đã kích thích trí tưởng tượng quá mức,
khiến một số khán giả mất kiểm soát và có hành động liều lĩnh. Dù không có con số cụ thể về số vụ việc, nhưng những báo cáo này đã trở thành giọt nước tràn ly, khiến Trung Quốc quyết định siết chặt kiểm duyệt với phim xuyên không. Lệnh cấm phim xuyên không không chỉ dừng lại ở thể loại này, mà còn mở rộng sang nhiều thể loại khác như là phim cung đấu, phim tiên hiệp, phim đam mỹ, thậm chí là phim thanh xuân vườn trường. Và nó đã tác động khá lớn đến điện ảnh Trung Quốc. Phim xuyên không cùng với phim cung đấu là đặc sản của điện ảnh Hoa ngữ. Những bộ phim như vậy không chỉ hút khán giả trong nước mà còn xuất khẩu ra nước ngoài, mang về doanh thu khổng lồ. Và khi cái lệnh cấm này được áp dụng, các nhà sản xuất phim đã than trời vì mất đi một mỏ vàng. Trung Quốc đã đầu tư hàng tỷ đô vào những phim trường hoành tráng như là Hoành Điếm Vô Tích hay là Đôn Hoàng để quay phim cổ trang, trong đó có phim xuyên không. Những phim trường này không chỉ phục vụ quay phim mà còn là những điểm du lịch thu hút hàng triệu khách mỗi năm. Việc hạn chế phim cổ trang bao gồm phim xuyên không khiến các phim trường này cũng mất đi một nguồn thu lớn. Ở một góc độ nào đó thì lệnh cấm cũng làm giảm sự sáng tạo của các nhà làm phim. Thay vì được tự do khám phá những ý tưởng mới, họ phải tuân theo những quy định kiểm duyệt rất nghiêm ngặt. Nhiều bộ phim xuyên không sau này dù rất nổi tiếng nhưng vẫn bị gỡ khỏi nền tảng chiếu mạng bởi vì lý do kiểm duyệt nội dung. Nhiều người thì đã cố gắng lách luật bằng cách thay đổi bối cảnh, ví dụ đưa nhân vật từ quá khứ xuyên không đến tương lai hoặc thêm yếu tố khoa học để giải thích việc du hành thời gian. Nhưng mà thay đổi như vậy thì lại làm mất đi sức hấp dẫn vốn có của thể loại phim này. Khán giả, đặc biệt là fan của phim Hoa ngữ, là những người chịu thiệt thòi. Nhiều người bày tỏ sự tiếc nuối ở trên mạng xã hội như là Weibo, cho rằng những lệnh cấm như vậy đã làm hạn chế sự giải trí của Trung Quốc. Tuy nhiên, đáng chú ý là lệnh cấm không hoàn toàn xóa sổ phim xuyên không. Đến năm 2021, một số phim vẫn được sản xuất nhưng chủ yếu chiếu trên mạng với ngân sách thấp hơn. Điều này cho thấy lệnh cấm không phải vĩnh viễn nhưng vẫn tạo ra rào cản lớn cho thể loại này. Còn từ góc độ của chính phủ Trung Quốc, lệnh cấm của họ hoàn toàn chính đáng. Việc bảo vệ lịch sử và văn hóa là điều quan trọng. Trung Quốc có một lịch sử lâu đời và rất phức tạp và họ muốn đảm bảo rằng những thế hệ trẻ hiểu đúng về quá khứ thay vì bị ảnh hưởng bởi những câu chuyện hư cấu. Và đây cũng là một cách để duy trì trật tự xã hội. Những hành vi nguy hiểm của khán giả dù hiếm là một lời cảnh báo về sức ảnh hưởng của phim ảnh. Cuối cùng, chính phủ muốn thúc đẩy các giá trị tích cực như tinh thần làm việc, đoàn kết, lòng yêu nước thay vì những câu chuyện tình ái hay là những âm mưu hậu cung. Tuy nhiên, lệnh cấm này thì cũng gây ra không ít những tranh cãi. Cuối cùng, lệnh cấm có thể phản tác dụng. Dù bị cấm trên truyền hình, phim xuyên không vẫn xuất hiện trên các nền tảng mạng bằng cách này hay cách khác và khán giả vẫn tìm cách xem qua những kênh không chính thức, nói cách khác là xem lậu. Điều này cho thấy nhu cầu của khán giả không thể bị dập tắt hoàn toàn. Còn bạn, nếu bạn được xuyên không trở thành một nhân vật nào đó tại Việt Nam hoặc tại Trung Quốc trong thời kỳ nào ở lịch sử thì bạn sẽ lựa chọn trở thành ai? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận nha. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hẹn gặp lại ở những video tới.